không dám khinh xuân người, biết nguyện sẽ thành Phật, tâm Phật trong tâm ta. Đốt nén tâm hương rương Phật đài, ngũ phần dâng tròn đức Như Lai, cầu xin nhân loại lên bờ giác hạnh phúc bình an khắp muôn loài. Đốt nén tâm hương cung Phật đà, lòng thành gửi tận chốn bao la, cầu xin tam bảo thượng gia hộ đạo pháp hoàng thông đến mọi nhà. Tốt nén tâm hương ở Ta Bà, nhớ lời Di Huấn Đức Thích Ca, cầu xin Bồ Tát tùng địa xuất thầm giúp cho người tùng pháp hoang. Nam mô Hương cung dường Bồ Tát, Nam mô Hương cung dường Bồ Tát, Nam mô Hương cung dường Bồ Tát Ma Tát. Tâm Thế Tôn mây trần không bền thân của Ngài, vô tận phước lành từ bi cứu khổ độ sanh, chúng con đặt để chỉ thành quý nghi.
Nam mô quy nghi thập phương tịnh hư không giới nhất thiên chư Phật. Nam mô quy nghi thập phương tịnh hư không giới nhất thiên tôn Pháp. Nam mô quy nghi thập phương tịnh hư không giới nhất thiên thiền thánh tăng. Nam mô tối thượng thừa viên giáo diệu pháp liên hoa kinh. Nam mô câu viện thần thân đại ân giáo chủ bổn sư thích ca mâu ni Phật. Nam mô pháp hoa kinh chứng tín thì hiền đã bảo như lai. Chỉ tâm sám hối con xưa đã tạo bao ác nghiệp mê đều bởi vô thị tham sân si từ thân miệng ý mà sanh ra. Tất cả con này xin sám hối con xưa đã tạo bao ác nghiệp mê đều bởi vô thị tham sân si từ thân miệng ý mà sanh ra. Tất cả con nay xin sám hối con xưa đã tạo bao ác nghiệp mê đều bởi vô thị tham sân si từ thân miệng ý mà sinh ra. Tất cả con nay xin sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát. Trương Phật Đại con xin phát nguyện cõi ta bà thì hiền độ sanh thọ trì độc cùng chơn kinh quyết lòng tế độ chúng sanh muôn đời. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu pháp liên hoa phẩm tựa thứ nhất. Tôi nghe như vậy môn thuở nọ đức vẫn ở núi Kỳ Xà quật nơi thành phương xa. Cùng chúng tỳ ca môn muôn 2000 gồm cả La Hán và Bậc Tam Hiền còn đang tu ông Tam Vạn Bồ Tát duyên đường phạm luân bất đổi tâm tự trải khắp trong gang cõi nước được phần khen bởi vì họ đã từng cứu độ vô số chúng sinh thoát khỏi khổ não. Lại có chư thiên hơn 70.000 từ trời từ thiên cho đến hữu đần cùng đều có mẫn tầm vì long vương 4 can tát bà 4 na tu la 4 khẩn na la 4 ca lâu la cùng nhiều quyến thuộc tham dự pháp hội. Quân gia để cùng với quan thần những người hộ đạo quý trọng chánh và thân kinh đảnh lễ cung dường Như Lai Đức Phật cùng vì các người phát tâm đại thương mà nói kinh vô lượng nghĩa dạy cho Bồ Tát những pháp bi nghèo của các Như Lai. Nói kinh này trong Đức Phật liền nhập vô lượng nghĩa sự tám muội thánh tâm bất đồng. Khi đó trời mưa nga man đà la ma nga man đà la man thủ sa ma nga man thủ sa cung dường Đức Phật và cả chúng hội đất đều rung động. Bây giờ tự tương bên hào của Đức Thế Tôn rộng ràng anh sang diệu gam phương đông 448.000 cõi đường tân ca chung hội đường thấy lũng đạo tự sinh từ ngục ma tỳ cho đến cõi trời hữu đảnh sinh tử luân hồi khổ não vô lượng. Lại đây có vận ra đời đến pháp giang hoa độ chúng nhị thừa và hàng nhân thiên cùng thấy các vị Bồ Tát tuy thuần chúng sanh hiền các hình cứu khổ bán vui.
văn tơ lùng đồ văn ấn đồ ăng văn tôi lại thầy sao văn điện văn văn chia ra lời xây dựng ta bao đê trời người thờ bấy giờ di lập và hàng tự chúng đều rất ngạc nhiên trước việc lạ lùng. Tôi chưa thấy cho nên mới hỏi bà phương tớ văn thô sơ lời bị duyên cỡ gì mà có điểm này văn thô sơ lời bảo đại chúng rằng vô số kiếp trước có Phật Nhật nguyện đăng bính Như Lai mọi người cung kính. Vì Ngài biết rõ thường thường ngàn vang giai đường mọi việc xảy ra trong đời và vượt khó khăn làm thầy trời người là bằng tôn quý đa vị thần văn nói pháp tư để vì hàng trí thân nói pháp nhân duyên. Vì hàng Bồ Tát nói vang lùng đồ làm cho những đường nhân tên chúng tri kỷ đó đến hai môn Phật đồng hiệu nhật nguyệt đăng minh tiếp tục ra đời. Thằng văn sao cùng lùng chưa chuyên gia có tam vân tự lần trì bốn phương theo được thái bình những ký ngài vua thân Phật họ liền bỏ ngôi theo vận ngài pháp đức Phật Nhật nguyện đăng minh cũng nói do lượng nghĩa rồi nhập vô lượng nghĩa sự tam buổi giữ đức thích tôn. Sau khi gia đình ngài nói phạm hoa gai thì nhân thừa trải sau mới kém những người nghe và không thấy mến mỏi như quảng bường ăn đói kinh này trong ngài thọ Phật kỹ cho ngài đức thẳng rồi nhập niết bàn. Nhiều quang pháp rơ trì kinh phạm hoa trải tạm mới kém giáo hoa đại chúng trụ bằng ban tôi tạm vương tờ kia đây đủ đạo hành của chư Bồ Tát nên điều thần Phật người thân sau cùng hiểu là nhiên đăng thầy của trời người. Và con là người thọ kỹ cho Đức Thích Ca trong 800 người ông rộng tài cao có môn Bồ Tát đưa dây chùa thả thượng tên nhà giàu nên bị đại chúng gọi là câu dân dù bị xem thường mãi vẫn tiếp tục cúng trồng cội lần ở các đức Phật. Này đồ tự tâm thương ở chân tịnh nên đường tịnh tôn to kỳ kể đây thân Phật hiểu là gì lắm còn nhiều quang pháp sư chính là thân tăng thời quá khứ ta thấy điểm này cùng với trước kia đồng nhau không khác. Cho nên nghĩ rằng Đức Văn Ra nói kinh tai thừa diệu và liên hoa giải cho Bồ Tát những điều bị nghèo của các Như Lai Nam Mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát kinh diệu pháp liên hoa Phật Pháp Sư thứ 10. Bây giờ anh bà dân vương Bồ Tát tất cả đại chúng tỳ kheo ni ngu bà tăng ngu bà di thiên long ban vô người cầu thánh văn người cầu Bồ Tát ai cầu Phật đạo mà ngờ trước phân nghe kinh pháp qua một câu một kể một niềm tùy hỷ. Ta đều thọ ký vô thượng Bồ Đề sau khi Như Lai diện Bồ nếu có người nào thọ tri độc cùng chẳng nói biết che diệu vào liên hoa phải biết người này đã thành vô thượng chân đăng chân giác vi thượng nhân gian mà sanh lại đời. Nếu ngài chê tôi còn nặng ân huy bang tam bảo còn ai khen người thì được công đức vô lượng vô biên vì kinh này là bị nghèo qua Phật đâu Phật diệt độ nếu ngài tỏ trì thì được chư Phật hộ niệm. Có đường tên lên chi niệm bền vững và được gần phận đường văn thọ ký theo ở chỗ nào có kinh pháp hoa nên dừng tam bao đê mà cũng dừng không cần trả lời vì trong ta đây có kinh pháp hoa là toàn thân Phật. Nếu Bồ Tát mà chưa thọ trì được diệu vào liên hoa với biên họ còn gần gia vô thường nhận đẳng chân giác vị như đạo diễn ở trên cao nguyên mà thấy đất có thì biển chân nữa còn ra nếu tiếp tục đào cho đến đất gần đất cùng thì biết sắp được đến nước. Tu đạo Bồ Tát không lại như thế nếu nghe được kinh diệu vào liên hoa thì biết họ đã gần đến vô thường chân giác nếu chư Bồ Tát mà nghe kinh này còn chưa nghe được là mới vạn tâm thân vẫn nghe kinh mà sanh sợ sệt là tăng thượng mạng. Sau khi Như Lai diện độ nếu có người nào muốn giảng kinh này phải vào nhà vẫn mặc áo Như Lai và lên phạm tòa rồi mới vì chúng mà nói pháp hoa tòa của Như Lai là trí bát nhà áo của Như Lai là hình nhu hòa. Nhà của Như Lai là tâm từ bi quen lòng độ trong không vì việc sang nếu làm như thế ta bảo trời người cùng với phi nhân ra măn vào sự nghe và cung dường nếu người đến hại ta hiện kim cang bát hộ thiền thân.
Chạy chờ bám sơ neo trồ chân đến thì thầy thành ta nghe ta thiệt và tăng trưởng phát huệ ai gần người này tâm công được an và thầy ăn ra vô số chư phần mau đến vô thượng bồ đề nam mô pháp hoa hội thượng phân bồ tát. Kính chiều và liên hoa vận động địa dòng chân từ 15 bây giờ Bồ Tát tất cả hướng ngang nhân ta dinh phần cho ban ngang ngài đồng cùng biến cha giang nói và do vẫn diệt từ gọi ta ba lời nghi chúng sanh nâng phần từ cho lời thỉnh cầu này vì ở ta bà đã có vô lượng Bồ Tát. Cùng cả quyên thường đều có khả năng để làm việc ấy sau khi Như Lai diễn đồ vật vừa chết lời 3.000 thế giới trung đồng sáu gần vô ra Bồ Tát bỗng nhiên xuất hiện các Bồ Tát này thân màu hoàng kim đủ các tướng tốt đạo hành viên mãn. Tên đường Nam Mâu Định Lệ ngài Đức Như Lai các văn sự này trái 50 kiếm mà cả chúng ngồi thường như nửa ngày vì giờ thành lực của hai thế tôn bây giờ chi lăng và hơn tặng ngàn năng ra Bồ Tát trong pháp hội này đã đổi ngang nhiên vì sự xuất hiện của nhiều Bồ Tát đầy đủ đạo hành. Nên mơ vân vân cầu xin nguyện nghiทั้งvật liền bảo các Bồ Tát này là đệ tử ta giáo hóa sau khi thân tạo giới cội Bồ đề các Bồ Tát này ở hành viện lý công nương trời người thường ở chân tình cho nên các ông không thể thấy biết đạo hành của họ. Chỉ rằng Bồ Tát lại bần vân rằng rõ vốn năng ra đại sĩ vừa mới xuất hiện đó là những người đã trong căn lần ở vô lượng Phật mới được thành công như thế mà đừng để tôn mới thành vô thượng Bồ đề ấn 40 năm làm sao giáo hóa được chúng như vậy. Còn ta thì vẫn không nghe ngữ vọng nhân tuổi xin ngài vì sơ văn tâm và chúng đời sau dài nói việc này cho họ hết nghi coi đoạt đạo. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát kinh diệu pháp liên hoa Phật Như Lai thọ lượng thứ 16. Bây giờ anh bảo đại chúng Bồ Tát ngang ông ai tin lời nói chân thành của Đức Như Lai ngang ông ai tin lời nói chân thành của Đức Như Lai đến lần thứ 3 Bồ Tát chi lăng đại diện chúng ngôi mà bần Phật rằng chúng con đã tin lời Phật chúng con đã tin lời Phật. Bây giờ Như Lai thấy chư Bồ Tát ta ba lần đến mới bao đại chúng ngang ông lòng ngài bi mạnh thần thông của Đức Như Lai tất cả thế gian đều cho Đức Phật dẫn thân nó tin đến buổi Bồ đề gần thần gia ma thần chân gia nhưng thiệt tự ta thần Phật đến nay trải qua vô lượng vô biên đã tăng kỳ kiếp. Thường ở ta bà thì hiện dẫn thân trong nhiều quang tổ đến văn giao hoa vô rồi ông dân ta mang trai gắng quỳ theo loại hình mà khai vương tiền chi bài chân thật phẩm tâm vi diệu đều thấy chúng dân mưa pháp thưa đức mong tôi năng. Không thể thấy cha ta phải thì hiện thân nên giống nó bao đồng dân gia thần đạo tiến vào rồi nhập tiết ban đế nó nhận được mà người ngăn núi văn vật vô thượng sân tâm nhàm chán thấm nhập Phật đạo. Bởi Đức Như Lai đây rõ đấng tăng qua mà dòng dân ở trong ba cõi không có sinh tử nhưng vì vô minh không kiến ngắn che nên dân càng tận nam muôn khác nhau tạo tội sai biệt nên Đức Như Lai phải dùng càng qua thôi chỉ như thế mới sinh căn lệnh. Nhưng theo từ ta đã văn đến nay trải qua vô lượng vô biên na tăng kỳ kia nhờ kinh pháp hoa các thần thọ mạng tâm nhau và thân vinh hiển minh tự nhưng dùng phương tiện nói sai nhiệt độ vì đều Như Lai ở lâu trên đời thời người đức mong không trong cội lần. Ham ngô dòng rắn tâm lời biển vì họ nghĩ rằng năng hoàn toàn năng luôn che chở họ không cần khổ công tu Bồ Tát và vì như có một trong đầy thuốc giỏi chữa được nhiều bệnh. Lại có nhiều con đi có việc cha ấy đi lâu ngày gắng con ở nhà uống lòng thương đồng làm ăn văn tâm cha để cha về quỷ lại cầu chính thương chân tu hồ nhìn tay bẩn trà không biết cân chữa những khi đưa thuốc thì không chịu uống. Ông ban thơ nghe những thơ con nay muốn được khỏi bệnh nhưng giờ đúng thắng nên mới bảo chúng ta nay có việc lại phải đi cha nếu còn uống thuốc thì coi bệnh hoàn nói giống ông liên bỏ đi rồi lâu sau đó cho người về bảo ông ta từ trần. Càng còn nghe tin răn tôi kinh hoàng bàn lê thương cô đem ra sử dụng liền được quả mình bây giờ người cha ấn tán trở lại mà bảo thằng con cha tình thương con không bao giờ chết Phật bảo đại chúng ta cũng như vậy thường tu ta ba những chúng phương tiện. Nói ra yên đồ để cho ai người không con thì lại có ta mà không chịu tu rồi thoát đạo. Nam mô Pháp Hoa
phân biệt công đức thứ 17. Bây giờ đừng văn lai bảo Di Lặc Bồ Tát khi ngài hiện nói thọ mạng dài lâu của Đức Như Lai thì có vô số Bồ Tát không thể tính thêm chung đường vô sinh pháp nhân quang văn trì đà la ni nhau thiết điện tài chuyển thường pháp luân vân tôi vào phát đại cấm cầu vô thường đạo. Thường văn và mơ dân lời thì trời mương hoa cùng bột dương tàn và càng thiên ni bao ngọc như ý trần châu ma ni để cùng dương Phật và hàng tử chúng đông Phật lại bảo Di Lặc Bồ Tát chúng sinh nào nghe thọ mạng dài lâu của Đức Như Lai. Mà đến một niệm tỉnh dài ra được công đức vô lượng vô biên nhiều hơn công đức của người bố thí trí giới nhận dục trong 80 muôn na do tha kiệt nêu hiểu ý nghĩa thọ lượng Như Lai thì có thể được phát sinh Phật huệ nhất thiết trung trí. Lại có thể thấy tình cả Như Lai ở kỳ trả quần thiện phạm giáo hoa chung đại Bồ Tát ba thế thế giới thần bảo của lô giả na nếu thấy như thế thì không cần chơi chùa thả cúng dường mà chính người ấy đã đến đạo trăng. Trong thân quân họ có rất nơi và trong bảo trời người phải nên cúng dường như cúng chư Phật. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát kinh diệu và liên hoa phòng phổ môn tự 25. Bây giờ ngài vô tình ý quý gối chắp tay mặt quầy Phật trong. Vì nhân duyên chi mà người thế gian coi Bồ Tát này là quan thế âm sinh thân thể tôn mơ lòng gì giả đôi Phật liền bảo này vô tình ý nên nghe cho kỳ công đức quan âm đều có chúng sanh chịu nhiều đau khổ muốn câu ra khỏi thì niệm quán âm. Nhờ đừng đi tâm mà đường dài toan nêu cầm lá ra quỷ giữ hai người bằng gạo nàn trôi được trôi lưa chạy quan lại anh nên trôi vô công cùng là giảm cửa chư tâm sáng suốt chân niệm quán âm nhờ được bi tâm mà được khỏi nạn. Tiếng ngoài dân hành cùng với sĩ mê bi mọi người chê la cải tam dùng nhờ đứng trong sanh Bồ Tát quan âm bởi vừa bản tâm liên thượng thân nên trong thiền định trí tuệ lại chân tẩu rõ ngọn ngành công con sân đền nếu muốn hậu vẫn còn được lâu dài cầu sinh con trai để mà nuôi dõi chỉ thần để Bồ Tát quán âm. Nhờ đại bi tâm má sinh áo từ đừng tài đầy đủ đang băng anh hồng nêu văn mà hồng muốn cô con gái chi thần lệ bài Bồ Tát quán âm thì cùng được sinh nâng ngã tiên nữ sắc phải đầy đủ đức thần vô song. Vì thế các ông phải nên không tin tình thành quan âm dù gì nhất tâm cùng đường vô biên công đơn bằng người tin công xuân cả quân đời quyết chỉ tôn thờ 60 ngày ở càng ra Bồ Tát để cầu vượt lạc đến các cõi trời. Phật và dân lời ngài cho tấn ni lai nghi nói rằng Bồ Tát tự hàng vào trong thế gian bằng phương tiện nào mà tạo công đức cho người tin cực tu hành quán âm vượt mọi khó khăn mà lên bờ giả đức Phật ta biết việc của quán âm. Người ở thế gian không thể hiểu được nên ngài mới lượng dạy cho tấn ni về những thần bí của đức quan âm đều dùng ngữ ngôn làm sao nói được con người siêu việt xuất hiện trên đời. Làm việc tùy thời tùy tăng thêm chúng thì hiện tượng mương thế cơ hồ người sử dụng thiện từ ở trong biên vô hóa đồ tùy chi ăn nêu cao chúng sanh là bậc đại nhân ngài hiện vật tấn thiết vào lời sinh vượt hơn tất cả từ bi trả đồ chúng hằng xa. Nếu người lần ra những nơi ôn nào vào ăn rừng sâu để cầu ăn đi ngài hiện phạm thi gai thì cho người bằng trí tuyệt vời trên đời có do đó đường chân la bích chi Phật nếu người chấp Phật lại thích tự chương. Thì gặp muôn vương tìm thầy ông nào không nghe phiền nàng em chân lái tăng ngài hiện hành văn tu tự thân để làm họ kín để theo học đạo thiện tâm tịnh được yên ma lên bờ dạng nếu có bước lạc trên cõi thiên đàng thì ngài sẵn sàng làm trời để thích. Nếu sơ khai đến gian ai mang người ngài làm tượng trời tay không bảo sở diệt trừ trừ ta nếu báo ta bà ngài làm cơ sĩ thế anh chân lý trên cõi thế gian có lung làm tăng ai làm phạm gì túc trị ta mưu. Nhờ việc tôi ngờ đứng ông thế thương bằng dầu rung rung Bồ Tát chẳng bằng đủ ao tư quan tìm đường dài toán ở trường hợp ca ngài hiện tiểu phương giữ phương biến phương nhân dân an làm nói đạo giải thoát chạy chúng tu thiền. Thần đường minh thiên thì ngài thoại vì biên ba dân kề công tâm qua ngài đủ 32 thân hình biến hoa cứu độ tất cả người liền dẫn ngài tự chưa đến này không bao giờ dứt.
Nay thần thần duyên bảo mọi người kinh trong tôn thờ Bồ Tát Quan Âm ở trong nội tâm thức nên giao làm khi có gặp nạn thì niệm nhân ngài tất cả hòa tai theo đây tan mất mười phương chư Phật cùng nói như thế. Bây giờ ngài cho đến đi lai nghĩ thêm rằng ta nên cung dương đức quán tự tài chuỗi không như nghĩ lời nghe trời người gạo Quan Âm mỉm cười mà không chịu nhận Phật dạy tương tần về pháp cung dương rồi tự hằng. Vâng cho chúng tăng hóa vô thần nên nhân ngọc phạm đi lời nghe cho đời Phật vừa dính lời mọi người hoan hỷ thành thờ vang đi của đừng Quan Âm ngài dùng ý tâm vấn nay chuỗi ngọc một cũng cho Phật ở gọi phương cha một chấm thích ca ta bà giáo cụ. Như vậy đã độ tính mê ai phần tài chung anh cân tàu thành thành lệ cũng dường như thế công đức không lượng. Bây giờ trong hội trường có ngài trì địa tu hành bố thí và sửa cầu đường đường văn người khen công phu để chất nghe pháp chân thật lòng rất quý mừng. Cùng với tám môn môn ngang dung răn đồng và tài tăng cao thân Phật đạo. Nam mô và qua hội đường Phật Bồ Tát kinh diệu và liên hoa phòng phổ hiền Bồ Tát viên và từ ngày 18 bây giờ phổ hiền Bồ Tát dung răng thần tăng từ đại hoài đừng vô trong cùng chung Bồ Tát ban Bồ Thiện Long vân qua ngang cõi lên kỳ già vượt ra bắn tên tôn và bên Phật rằng sáu Phật diệt độ phải làm thế nào để có kinh này. Xin đồng Như Lai từ bi chỉ giả đông văn liền bảo nếu ngờ đời ra ốn có kinh này thân ca quy thầy bài đồ ốn vang viên lòng tu thờ theo kinh pháp qua và biết nhìn ra như cả những văn đấy trong sự thật của tam thế gian nhất trong gần lần nữa tâm niệm chúng. Bảo về rửa trong cho mọi ám lên qua và chuyển đến tu thằng tiền quan tâm đường bằng răng đi có ấm hoa bốn biển là nhà thân trung văn gia neo được như thế đức Phật tiền tiền tự chúng kinh thiên mà lên bờ giáo. Phổ hiền thầu đàn tôn ni Như Lai ngắm trong ngoài rồi mời bát nguyện theo người tu thêm trì tùng và hoa ma gạo dụng ma tương nên nhiều hai con chơi dối là dụng răng thân đông làm ma phạt tâm hồ trì nhiều pháp theo người chất pháp có thân ôn hòa. Hằng thế vắng ma không hiểu nghĩa nên ngồi suy nghĩ đường đô âm thân con xã ân cần hiển hình dạy bảo làm cho thấu đạo tôn chỉ của kinh quan sát chúng sanh Như Lai viên thuộc nêu kẻ hà liệt muốn tri kinh này mà không có thầy thần tin chỉ giáo. Rồi trường tam ba ba nguyện trì kinh nhờ văn quang minh và phổ hiền lực tu răn tinh cực trong suốt 3 tuần đường Tây phổ hiền ngồi trên bát tường vững đức vô lượng vô số hàng ra như thiên tán hoa cùng trồi kỳ giả tâm ngôn tân toàn vượt gọi thế gian lên cõi thiên đàng ra mắt chi lặng. Đường là quen đường lâu răn tà thiên đi tài hình duyên ta bảo vệ đồ sinh vào tình đồ của vật mười phương tất cả trí nhân khấn nên suy nghĩ những gì đáng quý trên cõi thế gian nên lúc mang chúng con đem theo vượt rồi đến tin cần tụng pháp tu hành. Nhờ rừng vô hiền mà lên bờ giảng bây giờ đôi bát khen người phổ hiền là bằng đại tiên ô trì nhiều và làm cho an là khắp cả trời người dự được kinh này thật là hỷ hữu. Như vậy đã độ người hành phổ hiện tại chúng tinh chuyên thành tâm tu ao người nào làm được nhưng về nhớ trên đây thầy tinh tôn công y hàng tự chúng kinh yên tinh tận nợ lên tàu son cùng khắp 10 phương không bao giờ dứt mặc dầu Phật diệt trên cõi thế gian. Bồ Tát tăng trạng tay ngài giao hoa đủ không thân ca với mọi dạng hình nhưng hiểu nghĩa kinh thi không sai càng nguyện tô giai toàn thủ cao trời người không thích việc tới cơm ăn chủ nghĩ và cũng không bị tam độc làm việc tâm họ là thiện. Thần là nhân thần khai thí nhân thừa đường huấn cho đầu và trao y bát ngoài đạo kẻ ngắm muôn hại người này từ chuộc qua tai đời đời không dừng người khen phạm thân không thân không lương Bồ Tát phổ hiền cũng nên nhắc nhở. Đại chúng phải như theo đạo tu hành theo đủ lòng thành thì được thế văn thế giới chân thành đường đô văn thân đại chúng anh cần thành tâm tinh thọ thân cả gồm có vô số hàng ra trăm ngàn muôn đôi những người trí thức. Hồ vàng long đem theo theo ta muôi thân ca trong hồi đều răn voi mừng cùng với phổ hiền đầu thành thành lễ. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Một lòng niệm Phật Di Đà Tây phương cực lạc nở hoa sen vàng công danh phú quý không bằng.
liên tri hải hồi tìm đang quy nghi từ rày quyết bỏ sân sĩ tu theo Phật đạo còn gì vui hơn quen lòng tìm đến linh sơn cầu xin chư Phật hiền thân đủ đời niệm hóa vi tiểu tuyệt vời thần quang đoàn tỷ rạng ngời thiện tông huệ năng thừa từ mái lâm giác hoang điệu ngự lại tâm phụ vân con nay hạnh ngộ thiên nhân huệ đăng thân kể hiền thân Phật đà tùy duyên độ chúng ta bà ma thiện giao thật là chân tông tu hành cần phải dùng công lục cánh thân tình lục thông hiện bày cầu xin Bồ Tát các ngài Phà ma kinh văn tuyên bày muôn phương quan âm thể chỉ dẫn đường văn tu khai thì dược vương cứu đời Nguyệt quang di lặc tuyệt vời vô hiền mới hành rằng người tâm tông quyết lòng độ tận chúng sanh tam đồ bát nạn trở thành lạc bang cầu xin Bồ Tát kim cang tội ta phù chánh khai đàn pháp hóa cầu xin đại tướng dược xóa đừng cho ta giao ngang ma đến gần cầu xin thổ địa sơn thần ba con quyền thuộc cha gần tin theo có xin tên tự thế cao dự tâm trong sân tu theo Phật đã cầu xin tất cả mọi nhà ngắn cháy niệm Phật lên tòa Như Lai cầu xin quả khứ vị lai ba đời chư Phật mà hiện ngay thân vàng con nay mắt thấy rõ ràng quyết lòng tu niệm mà chẳng mang lời dân cầu cho những cuộc chiến tranh bỏ ngay thân áp niệm dân di đà cầu cho những kẻ tâm tà chưa vào địa ngục nhận ra sai lầm cầu cho khắp chốn tông lâm nơi nào cũng có thần tăng trụ trì cầu cho địa ngục tỳ Biển tân tân bảo liên trì Tây phương cầu cho hộ pháp thân dương đủ đầy năm phước cung dương tam tôn cầu cho tất cả thiền môn Như Lai Bồ Tát nhiều hơn tăng phẩm cầu cho khắp chốn Già Lam nơi nào cũng có thể tăng ni Phật tử chẳng tham sang giàu cầu cho đất nước đồng bào an cư lạc nghiệp dạt dào tình thương cầu cho tất cả mười phương trở thành cực lạc thiên đường trần gian Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát kính nguyện từ bi vô lượng phước trí vô biên hành giải châu viên xa rời trần cấu không ưa trần đâu chẳng thích hơn thua bỏ tận nỗ đùa chuyên tâm tu thiền quán lấy huệ nhật phá trừ hôn ám mượn đại bi tây sật tham sân biến dụng thể thần pháp thân mượn ta bà làm tình đồ ra tay cứu khổ phương tiện đồ đời khắp cả mọi nơi đồng về cõi Phật
Hiền tiền đệ tử chúng con xin hồi hướng phước lần này, cầu cho cha mẹ tôn thân bà con quyến thuộc các ân nhân trong cuộc đời này của đệ tử chúng con. Cầu cho ngài này sống đời bình an tự tại. Hồi hướng phước lần này về cho cửu hiền thất tổ nội ngoại tôn linh ở trong gia tộc của đệ tử chúng con siêu sanh tịnh độ. Chúng con lại nguyện hồi hướng phước lần này về bao nhiêu hạnh thù túc trải oan khiên trong cuộc đời này và vô lượng kiếp hãy đều tiêu trừ. Nguyện cầu hiền tiên đệ tử chúng con trong đạo tràng này bao nhiêu ước nguyện tâm nguyện thảy đều tùy duyên thành tựu. Kiếp kiếp đời đời du sinh về bất cứ nơi nào vật kết duyên quyến thuộc Bồ Đề, tu tập theo lời Phật dạy lan tỏa tạo màu khắp cả muôn nơi báo đền ơn Phật. Lại nữa kính lạy Đức Thế Tôn đệ tử chúng con trong đạo tràng này cùng hồi hướng công đức lần này, cầu bình an cho cháu nguyện trung kiên trú tại Đồng Nai đang lâm bệnh nặng, mong ơn Phật từ bi gia hộ làm cho đệ tử bệnh chướng tiêu trừ thân tâm thân tình. Lại nữa đệ tử chúng con xin hồi hướng phước lần này, cầu siêu độ cháu Nguyễn Thần Tiến sinh năm 2003, mất ngày mùng 9 tháng 5 âm lịch tại huyện Đông Hưng tỉnh Thái Bình. Chi nguyện hướng linh nương nhờ Phật pháp tăng đại oai thần lực, siêu thoát mê đồ siêu quy tịnh độ, âm siêu dương thịnh hạ yến thân pháp giới nhân thiên tề thành Phật đạo. Quy mạng lễ A Di Đà Phật ở phương Tây thế giới an lành, con nay xin phát nguyện vãng sanh. Tôi xin đăng từ bi tiêm độ Nam Mô Tây Phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam Mô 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 Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Quý Phật xin nguyện chúng sanh thể theo đạo cả phát lòng vô thường. Quý Pháp xin nguyện chúng sinh thấu rõ kinh tạng, trí tuệ như biển từ quy nghi tăng. Xin nguyện chúng sanh thông ly đại chúng nghe tai không ngại, nguyện đem công đức này hướng về không tất cả đệ tử và chúng sanh đều trở thành Phật đạo.
Phạm hoa thủ hộ thân chủ ngàn đan đê đan đa bà ti đan đa và ta ni đan đa cụ sa lê đan đa su đa ri su đa ra ba ti bụt đa ba si a ni đa ra ni a ba ta ni Samvatani Sangha Parisite Sangha Vigatani Dhamma Parisite Sattva Sattva Ruta Kosaliya Nugate Sima Viridite Aniye Maniye Mane Mamane Kinte Karite Same Samitavi Sante Munte Muttatame Same Avisame Sama Same Gade Sade Ngasine Sante Sani Dharani Aloka Vaje Raja Vesani Nidhi Ni Abhiyantara Visite Mukule Asade Parade Sukamsi Asamasame Butta Vilokite Dhamma Parisite Samgadi Gosani Banda Sodani Manta Sadate Rutta Kosaliye Asade Asavanatara Vakule Valodana Taya Vale Mahavale Mukke Ade Ngaravati Chichavati Vichini Dinjavati Swangante Nante Vanate Nganade Nadi Kunadi Swanga Agane Gori Gandari Madangi Bukasi Sakule Rusali Swangang Itime lòng bỏ vòng để cầu chân cùng nhau dự pháp cho con mãi chẳng phụ lời vàng phụ thiên tôn làm cho lợi ích chốn nhân thiên muôn bỏ trần gian nổi ưu phiền nương theo diệu nghĩa mà tu tập khi mãn duyên phạm được lên tiên về cõi Phật ngự đại sen nghiệp chướng nhiều đời bồng lặng yên trần duyên thuần nghịch tâm không thiết liêu ngộ và qua chân đạo thiện tâm tự mở rộng đến vô biên tương hào quang minh tự trang nghiêm mọi loài trong thầy lòng thân than diệu quả vô đề thể tịch nhiên nam mô pháp chư thiên bồ tát ma tát nam mô pháp chư thiên bồ tát ma tát nam mô pháp chư thiên bồ tát ma tát nhân tâm thân lệ nam mô tội thường thừa viên giao diệu pháp liên hoa kinh pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát nhân tâm thân lệ nam mô tôi thường thừa viên giao diệu pháp liên hoa kinh pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát nhân tâm thân lệ nam mô tôi thường thừa viên giao diệu pháp liên hoa kinh pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát. Hôm nay mình tụng kinh thôi ha, mình nghỉ một đêm.
đêm mai nếu khỏe dạ. Và mới tùng 3 đêm Địa Tạng, đêm nào cũng có giảng, cho nên đêm nay chúng ta nghỉ một đêm. Chào đại chúng ha, mọi người quay lại ngồi thiền. Vũ trụ